Một trong những vấn đề mà đau đầu nhất trong quá trình mà chúng ta sử dụng căn bếp đó chính là nơi chúng ta rửa chén và ấp chén. Thì rất là nhiều bà nội trợ đã than phiền rằng là cái việc ấp chén á, với tay thì cao quá, muốn cho một cái kệ chén nó gần vừa tầm tay thì nó lại lộ ra rất là thô. Còn nhiều người lắp những cái kệ chén nâng hạ đi theo cái phương xéo thì nó rất là khó chịu, cản ngay trước cái tầm mặt sử dụng của chúng ta. Vậy thì một cái giải pháp mà mình đã từng chia sẻ và được rất là nhiều người đón nhận đó chính là kệ chén nâng hạ thẳng đứng của Nhật. Đây, mình sẽ thao tác cho mọi người cùng thấy cái kệ chén này. Bản chất của nó là sao ạ? Bóp cái cần vào thì đi từ trên đi thẳng xuống dưới, tương tự như một cái thang máy. Thì mình thấy một điều là cái khi mà nó đi thẳng từ trên xuống dưới này và nó không có nhô ra, nó giúp cho cái người dùng người ta đứng trực diện với cái chậu nè được cảm thấy thoải mái và vẫn rất dễ dàng thao tác. Nhưng mà đương nhiên là bù lại nó cũng có những cái mặt hạn chế. Hạn chế đầu tiên là gì ạ? Cái khoảng cách ở giữa này nó phải đủ cao để khi mà nó đi lên đi xuống này nó không bị vướng cái vòi. Trường hợp nếu chúng ta không đủ diện tích chiều cao để lắp nó thì có thể lắp nó ở bên phải hoặc bên trái thuận với cái tay của chúng ta, thì lúc này nó sẽ không ảnh hưởng người ta phần vòi. Cái lợi thế lớn nhất của nó đó chính là nó không có nhô ra. Đấy, như là các cái kệ truyền thống thì người ta sao ạ? Kéo theo từ trong tường nè, đi thẳng ra ngoài này, nó rất khó chịu. Vậy thì cái việc lắp đặt nó như thế nào? Mình sẽ cho mọi người thấy một cái đoạn video về lắp đặt nó khá là đơn giản. Như mình nói đó, trong quá trình sử dụng nó thì cái nhiều người lo lắng nhất đó chính là việc lắp đặt. Thì kích cỡ chúng ta chỉ cần chừa theo cái thông số như một cái kệ chén bình thường là được. Chỉ cần bên dưới chúng ta không làm cái phần đáy, bởi vì nó đi lên đi xuống mà, nó không cần làm đáy cho nó. Thì nó khá là đơn giản trong việc lắp đặt với mọi người. Bắn hai cái bát ở sau, móc treo nó lên, rồi gắn vài con vít và cho nó đi xuống theo phương thẳng. Thế là xong. Đấy mọi người thấy không ạ? Nó đâu có gì phức tạp đâu. Nhưng mà đem lại về cái mặt công năng và lợi ích thì cái kệ chén này dường như nó là số 1 trong cái phân khúc rồi. Thì người Nhật người ta rất là tập trung trong cái việc vì sao ạ? Nghiên cứu cho cái người dùng có được một cái sản phẩm sử dụng lâu dài, sử dụng thường ngày. Thì bản thân mình thấy một điều là những cái nhu cầu rửa chén bát đĩa hàng ngày thì chỉ cần số lượng như thế này thôi. Những cái vé, cái thìa, thậm chí là những cái thớt như này, tất cả đều có một cái vị trí cụ thể nhất định trên cái kệ chén này. Nhiều người khi mà chọn kệ chén này thì đó là những cái nhu cầu cơ bản hàng ngày thôi. Nhưng mà nó đã đáp ứng được hoàn toàn tốt. Vậy thì còn gì mà lo lắng khi mà chúng ta lựa chọn cái kệ chén này nữa, đúng không ạ? Ở trên thì mình lắp cái thêm cánh mở như này. Nhưng mà thực ra cái cánh này có cũng được, mà không có cũng không ảnh hưởng gì với mọi người. Cái quan trọng nhất khi mà dùng kệ chén này đó chính là sự linh hoạt. Mình ví dụ như một cái thớt này, nếu chúng ta muốn tăng cái chiều dài của thớt ra thì cái nơi này có thể đáp ứng được không?
Thì xin thưa rằng là mình có thể nới những cái vị trí này ra để mình tăng chỉnh nó ra, để giúp cho những cái thớt này nó được rộng hơn. Hoặc là những cái móc này không chỉ nó nằm ở đây mà chúng ta có thể di chuyển nó qua trái phải. Nó có một cái thanh trượt rất là tiện lợi với mọi người. Kể cả những phần chén bát đĩa muỗng đũa này, nó cũng đều có cái vị trí linh hoạt, không nhất thiết là cố định. Một điểm mà mình phải gọi là điểm cộng cho cái này, đó chính là cái khay hứng nước. Nhiều người ta không muốn chén từ trên này nó úp, nó chảy nước xuống dưới rất là thô, thì luôn luôn là có những khay hứng nước này. Thì mọi người biết rồi đó, cái độ hoàn thiện của khay hứng nước này nó khá là cao. Cái thứ hai là nếu như ai đã được đứng trực tiếp trải nghiệm thì chúng ta sẽ thấy một điều là gì ạ? Đưa nó vào, rút nó ra, nó cực kỳ êm mượt nhờ hai cái thanh kẹp hai bên này, nó khá là mượt với mọi người. Rút ra, đóng vào rất là mượt. Mà chúng ta đã từng trải qua những cái khay hứng nước của các cái loại khác thì chắc chắn qua cái này, đó là một cái sự khác biệt hoàn toàn lớn. Bản thân mình thấy một điều là nhu cầu hàng ngày thì cái kệ chén này đáp ứng khá là tốt. Một điểm thứ hai là nhiều người lo lắng là cái này có thể dừng ở vị trí trên cao được không? Thì đương nhiên nó vẫn dừng được nha mọi người. Đó, mình muốn dừng ở vị trí này thì mọi người thấy không ạ? Này, thả cái cần ra thì nó vẫn dừng lại. Đó, theo cái nhu cầu của mình. Mình muốn lái cho nó cao lên này thì mình chỉ cần là cho nó dừng ở vị trí này. Còn muốn xuống thấp đúng không ạ? Bóp vô này. Đó, nó sẽ xuống vị trí thấp. Mọi người thấy không ạ? Nó rất là ok. Còn trường hợp chúng ta muốn xuống thấp hơn nữa, đấy, nó vẫn đáp ứng được rất là tốt. Nhưng đây chỉ là mới một phần kệ chén. Mình sẽ cho mọi người thấy thêm một cái giải pháp cũng khá là hữu ích. Đó chính là một cái nơi để đựng gia vị. Nhưng không phải là tủ trên, cũng chẳng phải là tủ dưới. Thì đó chính là một cái nơi để chúng ta treo ở cái khoảng giữa. Thông thường cái khoảng giữa này là khoảng chết, khoảng trống, không có một cái gì có thể là giải pháp ở vị trí này. Đa phần người ta sẽ có những cái đồ móc treo được dán trong tường, nhưng mà nhìn nó rất là thô và mất thẩm mỹ. Bếp đã đẹp, công năng hữu ích thì đương nhiên sẽ có những phụ kiện trải nghiệm hợp lý với nó. Thì đây là một cái kệ gia vị nho nhỏ thôi, được móc ở dưới đáy của tủ trên. Đây, thì cái kệ gia vị này, cái điểm đầu tiên mình thấy đó chính là khi gấp gọn lên nè, nó là một cái hộp nhìn rất là thẩm mỹ. Màu của nó là màu nhôm với mọi người. Kích thước chiều dài của nó là 60cm. 60cm là một cái khoảng vừa phải, gọi là một cái khoảng sơ chế, mình thấy nó rất hợp lý. Và bản thân mình khi lắp cái kệ này á, cái điều mà mình cảm thấy tâm đắc nhất đó chính là cái sự chuyển động lên xuống nè. Khi mà mở cái nắp hộp ra nè, đây, nó cực kỳ êm bởi một cái lò xo được cấu tạo nhỏ bên trong này. Không có cái độ rơ lắc khi mà chúng ta sử dụng cái kệ này. Nếu như ai đã thấy cái kệ giống như này nhưng mà hàng của nước khác sản xuất thì chắc chắn một điều là cái này, đó mình nói là để ý vào cái điểm này nè, đó là một trong những cái điểm quyết định đến cái chất lượng đóng mở của một cái sản phẩm. Thì theo mình thấy không chỉ là lấy những cái hũ gia vị trên này, mà khi mà chúng ta sử dụng đúng không ạ, mình cầm một cái dĩa như này thì trong quá trình mình sử dụng, mình sơ chế này, đấy, xong cái dĩa sơ chế thì thay vì mình đặt trên này thì nó chiếm một cái diện tích đúng không ạ. Cái việc chiếm diện tích trên này thì nó rất là khó chịu, bởi vì khu vực này nó có hạn. Đương nhiên là chúng ta sẽ sử dụng cái này để sơ chế xong đặt lên trên này. Đó, nó rất là tiện với mọi người. Hoặc là những cái tô chúng ta cũng đã có những cái gì đó để sơ chế rồi thì chúng ta vẫn đặt tạm trên này được. Nó giúp chúng ta vẫn có được một cái khoảng không gian bên dưới này rất là tiện lợi. Nếu như chúng ta đã không có diện tích mà chúng ta còn bày bừa lung tung như này thì chắc hẳn một điều là không đủ diện tích để chúng ta sử dụng đâu. Chính vì thế những cái giải pháp công năng tiện lợi của người Nhật khá là hay. Bản thân mình là thấy trong căn bếp của mình nó chỉ có khoảng 2,5 mét thôi, nó rất là ngắn. Vậy thì có quá trình sơ chế lưu trữ thực phẩm thì nó nằm ở đâu? Đương nhiên là sẽ cần đến những cái hộp gia vị này, và thậm chí là những cái nơi để sơ chế. Thì dùng xong đúng không ạ? Đấy, ví dụ nha, mình đặt cái dĩa này, đặt cái tô này xuống vị trí này. Đó, mình sử dụng xong thì mình cất. Còn cái này dùng xong thì mình chỉ cần lau chùi nhẹ nhàng rồi cho nó lên. Cái điểm hay nữa là người ta làm những cái này nè, nó có những cái rãnh giúp cho chống trượt. Đó, cái điểm mà mọi người không để ý đâu. Người Nhật người ta nghiên cứu rất là kỹ ở những chi tiết nhỏ để những cái đồ này thì nó không trượt, không rơi xuống, mà khi đưa lên nè, nó nhẹ nhàng mà nó không bị rơ trục. Đấy, rất là hay với mọi người. Hai cái móc ở vị trí này, đấy, khá là đơn giản trong cái quá trình mà chúng ta lắp đặt. Còn kích thước của nó là kích thước 60 nhé mọi người, 60. Đấy, dùng xong nè thì mình đem cái tô và cái dĩa đi qua vị trí của nó thôi. Khá là đơn giản đúng không ạ? Đây. Nên mọi người thấy sao về cái giải pháp nơi úp chén đĩa thường xuyên và một cái nơi đựng gia vị kia, thì có thể để lại những cái cảm nhận và bình luận bên dưới phần mô tả. Còn nếu chúng ta quan tâm sản phẩm này và muốn đem nó về trong cái căn bếp chúng ta thì có thể nhấp xuống cái đường link hoặc là cái số điện thoại mình đang để trên góc phải màn hình với mọi người. Đây là những cái thông tin mọi người có thể được mình chia sẻ một cách rõ ràng. Mình thực sự là
thấy cái giải pháp này nó quá ý nghĩa so với một số giải pháp phụ kiện trên thị trường. Thì những giải pháp của người Nhật đương nhiên là về giá thành nó không rẻ, nói thẳng là không rẻ, nhưng mà những gì nó mang lại thì chắc chắn là xứng đáng với đồng tiền của chúng ta bỏ ra. Bản thân mình là thấy từ khi tiếp xúc cái kệ chén này, nghe rất là nhiều người ta yêu thích, nhưng mà khi nghe tới giá thành người ta hay lắc đầu, ô sao nó cao quá. Nhưng mà hãy thử đặt mình vào vị trí là thay vì việc mình có nhiều cái kệ chén, nhưng mà kệ chén nào nó cũng gặp những cái hạn chế, những cái bất lợi, thì chúng ta chọn những cái giải pháp công năng thế này thì chúng ta có thể sử dụng được nhiều, và ai trong gia đình cũng đều có thể sử dụng được. Thì bản chất là gì ạ? Chọn nhiều món đồ nhưng không sử dụng thì nó vẫn tốn kém hơn so với việc mà chúng ta đầu tư một cái món mà sử dụng thường ngày. Cái chậu rửa nè, cái kệ chén rửa bát hàng ngày và một cái gia vị, thì đây là một trong những cái món đồ mà mình thấy là ai trong chúng ta cũng đều cần khi mà đứng khu bếp cả. Vậy nên diện tích nhỏ thì hãy tối ưu bằng những món đồ chất lượng, công năng, đem lại cái hiệu quả thực dụng so với việc chúng ta đầu tư quá là nhiều phụ kiện nhưng không có món nào ra gì. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video. Hy vọng rằng cái video này nó sẽ cho mọi người một cái góc nhìn về những món phụ kiện thông minh ở trong căn bếp, đem lại cái hiệu quả lớn như thế nào nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Đừng quên bấm like và đăng ký, hoặc là mua hàng thì có thể gọi số điện thoại hotline trên góc phải màn hình của mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào mọi người. Đây là một cái kệ chén nâng hệ bằng cơ, nâng hệ theo phương thẳng đứng, như là một cái kho chứa đồ. Còn này thì chúng ta dùng xong thì bóp nó lại và nâng nó lên.